Cái này là một đoạn đường đê à, tầm vài trăm mét à. Thì mình quay những cái feature nó cách khoảng thôi. Đây cái chỗ mà hồi nãy mình rẽ xuống nè, bây giờ mình sẽ đi tiếp tới đây. Có một cái chỗ step down mà nó sẽ có hơi drop một xíu nữa, rất là đã. Giờ mình sẽ cố gắng úp trên cái dốc kia luôn. Rồi. Yes, độ cao từ cái mặt ở trên này xuống nó chắc nghĩ chắc cũng khoảng gần 3 mét. Keep going. Anh nói mình thư giãn. Chạy của mình là không có thư giãn đâu. Cái này mà sụp lỗ bánh xe bò một cái là ra đi nhé. Long time. Oh no. Mình mới sụp nguyên cái hố. Rồi đó. Hết thấy đừng đi. Nhanh quá tới đây mình hết biết đi đường nào. Cái mình lỗi vô đây. Đây bánh xe mà, đây có cái hố. Đây nè. Bánh xe mình đã cắm xuống đi. Cắm xuống như này. Mình chỏng lên vậy luôn. Khiếp. Lâu lắm rồi không có vô đây. Tính ra thì cũng còn đường đi. Vô trời. Oh my god. Shit. Oh no, no. Tôi nghĩ là mình có nên chui ở đó. No way. Hết đường. Nó còn một đoạn chừng 50-60 thước xuống dưới nữa. Đi được á, nhưng mà là chó đi chứ mình đi không được. Quay lại thôi. Cái này chạy nhanh được nhưng mà chạy nhanh cỏ cắt lắm. Mình đang không muốn cỏ cắt. Oh my god. No way.